Toyota Corolla Cross sẽ được chúng tôi gọi là Toyota Cross ở video lần này, thể theo cách gọi phổ biến của cộng đồng mạng Việt Nam hiện nay. Nếu như trước đây người ta nghĩ về Toyota như một hãng xe có thể nói là bảo thủ này, thiết kế nhạt nhẽo, không có nhiều công nghệ, chạy thì cũng không vui vẻ lắm, đây sẽ là mẫu xe xóa bỏ đi định kiến đó. Việc xóa bỏ đi định kiến thì không đồng nghĩa với việc Toyota Cross sẽ là chiếc xe vượt trội so với phân khúc hay tầm tiền, và chúng ta sẽ nói về điều này sau. Còn bây giờ thì tôi có một thử thách dành cho chiếc Corolla Cross phiên bản HV. Đó là với 200.000 tiền xăng, khoảng đâu đấy trên 10 lít xăng 95, liệu chúng ta có thể sử dụng chiếc xe này chạy tới đèo Thung Khe và quay trở lại hay không? Từ công viên Cầu Giấy tới với đèo Đá Trắng đâu đấy là khoảng 115 km cho một chiều, tức là chúng ta sẽ có khoảng 4,45 lít xăng cho 100 km. Một thử thách không dễ với chiếc Toyota Cross phiên bản Hybrid, vì các bạn phải biết rằng chúng tôi có một cái quá trình di chuyển sẽ phải dừng lại để ghi hình và sẽ có rất nhiều yếu tố ảnh hưởng tới việc tiêu hao nhiên liệu. Tôi mong rằng đây sẽ không phải là một video buồn với tôi, vì anh em ekip thì đổ cho đúng 200.000 tiền xăng ở trong xe. Quên mất. Đây xe hybrid, nổ không có tiếng anh em ạ. Xin lỗi nhá. Đi thôi. Chặng đường đầu tiên của chúng ta sẽ là quãng đường từ công viên Cầu Giấy tới trung tâm huyện Kỳ Sơn. Với 60 km chủ yếu là đường cao tốc và liên tỉnh thoáng đãng. Chiếc Toyota Corolla Cross có lẽ chỉ mất khoảng chưa tới 3 lít xăng cho quãng đường này. Còn thực tế như nào? Mời các bạn cùng trải nghiệm với anh Ken Nguyễn. Toyota Cross Hybrid là một chiếc xe vô cùng đặc biệt vì nó có mức tiêu hao nhiên liệu ở đường trường thậm chí còn tốn hơn ở trong đô thị. Đây cũng sẽ là một chút thiệt thòi dành cho những bạn nào đang là fan của chiếc xe này, vì hành trình của chúng tôi thì chủ yếu sẽ diễn ra trên đường trường. Như thế thì có lẽ là khoảng 4,5 lít cho 100 km cũng không phải là một con số dễ dàng cho mẫu xe của Toyota. Toyota Cross với tôi là một cái tên rất thành công của Toyota ở thị trường Việt Nam, và có nhiều lý do để chúng ta có thể lý giải điều này. Các bạn có thể thấy ngay thôi, số lượng xe lăn bánh ngoài đường rồi cái lượng thông tin mà người ta trao đổi về mẫu xe này ở trên Internet đủ cho thấy sức hấp dẫn của nó. Và có 3 lý do để giải thích được sự thành công của Toyota Cross. Đó là rất lâu rồi tôi mới thấy Toyota có một cái thiết kế mà nó đẹp mắt, hấp dẫn và thậm chí là chảnh chọe như thế này. Tôi còn nhớ là cái thời gian đầu mà tôi có sử dụng chiếc xe này để di chuyển ở trên đường phố Hà Nội thì tôi đã bị dừng lại khá nhiều lần, chỉ bởi vì người ta rất tò mò xem là bên trong cái xe này nhìn nó như thế nào. Điểm thứ hai đó là về mặt trang bị. Có thể nói rằng trước đây người ta nói tới việc Toyota có một bộ danh sách những cái trang bị mà nó không cập nhật, không tân thời. Còn bây giờ thì chuyện đó không còn nữa. Đặc biệt là với phiên bản V, các bạn có những trang bị mà nếu so với mặt bằng crossover cỡ nhỏ nó còn vượt cơ. Và điểm thứ ba đó là cái tiếng vang của phiên bản Corolla Cross Hybrid. Tức là ở mức giá dưới 1 tỷ đồng thì người ta sẽ rất chú ý tới một chiếc xe mà nó có hệ động lực hybrid. Và nói tới sự thành công của xe hơi thì tôi cho rằng chúng ta phải nói tới động cơ đầu tiên. Chiếc Corolla Cross phiên bản HV thì sở hữu động cơ xăng 1.8 chu trình Atkinson, chỉ sinh ra 97 mã lực thôi. Nhưng các bạn sẽ có thêm 53 mã lực nữa đến từ động cơ điện. Và điều đặc biệt là mẫu xe này, chiếc Toyota Cross Hybrid 2020 nó có tới 305 Nm mô men xoắn. Sức mạnh thoải mái về mặt thông số ở trên giấy. Đồng thời thì các bạn cũng sẽ có một thứ nữa, đó là sự bộc phát rất nhanh sức kéo của động cơ điện. Tất cả những cái yếu tố này nó cộng vào và tạo ra cho chúng ta một chiếc xe di chuyển lanh lẹ, thanh thoát ở đại bộ phận các tình huống. Và đặc biệt là ngay cả khi di chuyển trên môi trường cao tốc thì các bạn cũng sẽ có một chiếc xe mà nó tăng tốc rất là thoát. Thực sự mà nói, nếu mà đặt ở trong phân khúc crossover hạng C thì tôi cho rằng chiếc Toyota Cross Hybrid sẽ không ngán bất cứ một đối thủ nào nói về khả năng tăng tốc. Nhưng mà nói như vậy thì cũng không phải là tôi không có những điểm không hài lòng về cái khối động cơ hybrid của chiếc Toyota Cross. Đầu tiên thì các bạn có khối động cơ xăng mà với tôi nó có cái mức độ rung rất nhẹ. Nhưng với những người khó tính và để ý thì các bạn sẽ thấy cái độ rung này nó kéo dài ở rất nhiều các tình huống. Và đương nhiên là ở cái tham chiếu khó tính thì các bạn sẽ cảm thấy không được hài lòng rồi. Điểm thứ hai đó là với cái hệ động lực hybrid thì chuyện mà chúng ta thường xuyên thỉnh thoảng đi, thỉnh thoảng lại sạc, và cái bộ sạc ở bên dưới gầm xe ấy, sẽ tạo ra một chút tiếng ù ù nhỏ. Với cái tiếng này lại tiếp tục là một tham chiếu rất khó tính thì các bạn cũng sẽ để ý nếu mà chúng ta thường xuyên di chuyển theo kiểu ngật ngưỡng ở trong đô thị. Hai yếu tố này là thứ mà tôi cho rằng với những người để ý thôi thì các bạn sẽ cảm thấy không thoải mái. Còn với mặt bằng người sử dụng phổ thông thì những gì mà các bạn sẽ ấn tượng về chiếc Toyota Cross Hybrid chính là việc nó rất thanh thoát, và ở những cái nước đi đầu tiên thì nó êm, quá đội êm. Vì thực tế là lúc đó các bạn đang sử dụng động cơ điện.
Và cũng chính vì sử dụng động cơ hybrid nên chúng ta mới có một cái thử thách cho ngày hôm nay, đó là khoảng 200.000 tiền xăng, xem có đi được 230 cây đường hỗn hợp lên núi hay không. Hiện tại thì mẫu xe này đang báo về cho tôi là quãng đường di chuyển được khoảng 160 cây. Tức là chúng ta sẽ đi lên đó và chưa chắc đã quay trở về được. Mức tiêu hao trung bình bây giờ là khoảng 4,2 lít cho 100 km, con số to hơn khá nhiều so với việc thử nghiệm trước đây của tôi, vì bây giờ chúng ta đang có tải trọng là 3 người lớn ở trên xe. Nói tới chiếc Toyota Cross phiên bản Hybrid, chúng ta cũng phải nhắc tới cái mức tiêu hao nhiên liệu khá đặc biệt của nó. Tức là các bạn sẽ tiêu hao nhiều hơn ở trên đường trường so với đô thị. Đơn giản là đi trên đường trường ấy, các bạn sẽ cần nhiều sức kéo hơn, gần như lúc nào cũng sử dụng máy xăng và ít có cơ hội để sạc được khối pin ở phía đằng sau. Thế nên mức tiêu hao sẽ đâu đó nhỉnh hơn so với đô thị khoảng 10%. Còn ngược lại, khi các bạn di chuyển chậm, đi trong phố, thường xuyên tăng và giảm tốc thì cái quá trình đó tức lại nạp pin nhiều hơn và chúng ta có nhiều cơ hội để sử dụng động cơ điện đơn thuần. Tức là rất nhiều thời gian các bạn sẽ không nghe thấy tiếng máy xăng hoạt động. Hiện tại thì mức tiêu hao chúng tôi đã chạy tới gần địa phận Hòa Bình rồi, là khoảng 5,5 lít cho 100 km. Đây là con số cực kỳ lớn với chiếc Toyota Cross phiên bản HV. Lý do là vì chúng tôi đã dừng lại một quãng khá dài để có thể thực hiện những cái phần hình chám, những cái cảnh tĩnh của xe để các bạn có thể xem ở phần sau của video. Không phải ngẫu nhiên mà tôi nói rằng chiếc Toyota Cross chính là chiếc xe xóa bỏ đi định kiến về việc Toyota là một nhãn xe mà không dồi dào mặt trang bị. Thực ra bây giờ các bạn nhìn vào chiếc Corolla Cross 2020 phiên bản HV, các bạn sẽ thấy nó có quá nhiều trang bị. Và nếu mức giá 910 triệu còn làm cho các bạn cảm thấy lăn tăn thì chúng ta sẽ có chiếc Corolla Cross phiên bản V với mức giá là 820 triệu và trang bị an toàn thì tương tự. Thứ mà chúng ta cần đề cập ở đây đó là Toyota Safety Sense. Bộ trang bị an toàn này thì rõ ràng là thành thực mà nói là ở môi trường Việt Nam nó không quá sức hữu dụng. Nhưng tất nhiên trang bị an toàn mà các bạn cần có một bộ trang bị dư thừa và chúng ta không bao giờ mong muốn thực sự phải dùng tới nó, nhưng có nó thì an tâm hơn. Và thứ nữa, cái việc mà các bạn có một chiếc xe với những cái trang bị an toàn tân tiến như vậy, nó mang tới chúng ta một cái cảm giác sử dụng đồ hiệu, là một thứ giá trị mà tôi cho rằng chúng ta hoàn toàn có thể ghi nhận được một cách dễ dàng. Và không chỉ có Toyota Safety Sense, thứ mà tôi muốn đề cập khác đó là hàng loạt những cái trang bị mang tính chất chiều khách hơn. Với chiếc Toyota Cross bây giờ các bạn sẽ có những thứ nó rất là hạng sang, ví dụ như là 4 cái cửa kính ở đây đều là dạng lên xuống tự động hoàn toàn, rồi khả năng tự động hạ gương xuống khi chúng ta vào số lùi chẳng hạn. Ở phía ngược lại thì sẽ có một số thứ mà khiến cho tôi cảm thấy không được hài lòng với chiếc Toyota Corolla Cross với vai trò là một chiếc crossover hạng C và với giá bán cho những cái phiên bản gọi là đầy đủ đi 820 triệu. Đó là treo thanh xoắn. Một lát nữa thôi tôi sẽ chia sẻ cụ thể về chi tiết này. Cốp ở phía sau thì vẫn là loại chỉnh cơ. Chặng 2 của hành trình, chúng ta sẽ đi qua thành phố Hòa Bình, qua huyện Cao Phong, Tân Lạc và tới một địa điểm có thể nói là ai cũng sẽ biết nếu tiến về vùng Tây Bắc, đèo Thung Khe, hay còn được gọi là đèo Đá Trắng. Địa hình lúc này sẽ nhỏ hẹp, xấu hơn với nhiều đèo dốc hơn, dự kiến sẽ khiến cho chiếc Toyota Cross HV tiêu tốn nhiều nhiên liệu hơn. Liệu chúng ta có thể đến đèo Đá Trắng và trở về Hà Nội với số xăng còn lại? Mời các bạn cùng theo dõi tiếp. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến với một hạng mục mà người ta tranh cãi rất nhiều về chiếc Toyota Cross, đó là treo thanh xoắn. Nhắc tới phân khúc crossover hạng C thì trên danh mục những cái chi tiết về xe mà nhìn thấy treo thanh xoắn thì người ta sẽ ngay lập tức chú ý. Và tôi muốn nói về các bạn hãy đặt nó vào cái tham chiếu những chiếc xe khác có treo thanh xoắn. Đây không phải là một cái xe mà mang tới chúng ta cái cảm giác lồng bồng rất là khó chịu, mà tổng thể nếu các bạn chạy nó trên mặt đường đẹp ấy, thì treo thanh xoắn của Cross có một sự chắc chắn, một mức độ dịu nhất định. Và tôi hài lòng với những gì mà treo thanh xoắn của Cross mang lại. Nhưng chúng ta cũng lại phải đề cập tới một thứ nữa, đó là những nhược điểm cố hữu của treo thanh xoắn. Chắc chắn là các bạn không bao giờ tìm được một chiếc xe nào có treo thanh xoắn mà không bị lắc ngang nhiều khi đi trên đường xấu. Và đặc biệt là với chiếc xe này thì sự ưu tiên của nhà sản xuất đó là sự chắc chắn tốt hơn. Thế nên nếu các bạn có một người lái chạy theo kiểu không nương chân trên mặt đường rất xấu thì chắc chắn là những cú túc ở hàng 2 là thứ mà chúng ta phải ghi nhận. Về vô lăng thì đây chúng ta không chỉ có một cái thiết kế đẹp hơn mà rõ ràng đây cũng là một cuộc cách mạng về mặt cảm giác lái trên một chiếc xe Toyota. Nếu các bạn so sánh với những chiếc xe Toyota khác đang lăn bánh ở thị trường Việt Nam thì chắc chắn chiếc Toyota Cross là chiếc xe có cảm xúc tốt hơn rất nhiều. Sự chắc chắn, mịn màng, mức độ truyền đạt xuống mặt đường tốt. Và tôi cũng sẽ không nói đây là một chiếc xe lái hay ở trên mặt bằng tổng thể tất cả những chiếc xe đang lăn bánh ở Việt Nam.
Vì thực tế thì để nói là một chiếc xe lái hay, tôi đòi hỏi nó có mức độ phản hồi lên với người lái tốt hơn cơ. Sự sống động, mức độ cảm nhận nó phải nét hơn nữa. Còn tất nhiên là với Cross thì những gì mà chúng ta nhắc tới đó là một chiếc xe mà phần nào đó người ta tìm tới nó vì yếu tố thực dụng. Và bởi vậy thì chuyện cảm giác lái sẽ là một thứ tương đối xa vời với anh em mua Cross. Một điểm cuối cùng mà tôi muốn đề cập tới chiếc Toyota Cross trước khi chúng ta dừng lại ở đỉnh đèo đá trắng, đó là về khả năng cách âm. Rất đáng tiếc cho chiếc Cross đó là khả năng cách âm của nó không phải là loại tốt. Và điểm thứ hai chúng ta cần phải đề cập tới, mẫu xe này có một không gian rất tốt cho hàng ghế trước và một cái cốp cực kỳ rộng. Hai thứ đó cộng lại nó khiến cho hàng hai không phải là một hàng hai thoải mái. Đâu đó thì tôi cho rằng chiếc Cross có rất nhiều điểm hay, nhưng ngược lại nó cũng có những cái điểm mà phải nói là đáng tiếc. Nó sẽ trở thành một cái tên sừng sỏ hơn rất nhiều, một cái tên ăn khách hơn rất nhiều nếu nó cải thiện được một số những cái điểm đáng tiếc mà tôi vừa đề cập. Và cuối cùng thì chúng ta cũng đã tới với đèo Thung Khe, hay còn gọi là đèo đá trắng. Và cảm xúc đầu tiên của tôi đó là buồn. Thì chắc chắn là mất tiền rồi. Sau một thời gian phải quay đi quay lại cho anh em quay phim ghi hình thì chúng ta đã đi tới khoảng gần 140 km. Mức tiêu hao nhiên liệu của chiếc xe này cũng sẽ tăng lên rất nhiều, vì chúng tôi phải dừng lại để các bạn có những cái hình chám đẹp đẹp về cảnh tĩnh của xe. Chắc khoảng 1 phút nữa thôi sẽ hiển thị ở trên video. 5,1 lít cho 100 km và đã đi được 140 km rồi. Tức là chắc chắn tôi sẽ phải tự bỏ tiền túi để đổ xăng. Quay trở lại với Toyota Cross thì đây là một chiếc xe mà với tôi nó sẽ tạo ra rất là nhiều tranh cãi về chuyện nó thực sự là thuộc phân khúc nào. Về kích thước, các bạn có một chiếc xe mà to lớn hơn chiếc HR-V rất nhiều. Mặc dù Honda HR-V đã là một chiếc xe to lớn ở trong phân khúc rồi, thì Corolla Cross thậm chí nó còn tiến tới gần với kích thước của Tucson cơ. Tuy nhiên thì người ta lại nói rằng đâu đó nó có những cái thứ mà rất giống với một phân khúc hạng B. Và chúng ta sẽ thừa nhận chiếc Toyota Cross là một chiếc xe thuộc phân khúc hạng C với những thứ như sau. Đầu tiên đó là một cái hệ động lực rất là hiện đại, cao cấp. Và điểm thứ hai đó là rất nhiều trang bị vượt phân khúc, thậm chí vượt phân khúc hạng C xuất hiện ở trên mẫu xe này. Và cũng nhân tiện đang nói về những thứ mà chiếc Toyota Cross nó thể hiện ra bên ngoài thì tôi muốn nhắc tới 3 điểm tạo ra điểm mạnh cho mẫu crossover của Toyota. Đầu tiên thì các bạn có một chiếc xe với kích thước chiều dài thực sự là rất lớn. Nó tạo ra một cái cảm giác hoành tráng và đắt tiền khi các bạn nhìn từ phương ngang. Điểm thứ hai thì mẫu xe này nó có rất nhiều những cái chi tiết thiết kế mang cái màu sắc hiện đại và thể hiện được cái góc độ là một chiếc xe đắt tiền. Các bạn nhìn vào phần đèn chiếu sáng chính, phần lưới tản nhiệt hay phần thiết kế la răng, tôi tin chắc là các bạn sẽ đồng ý với tôi về quan điểm này. Và điểm cuối cùng ấy thì mẫu xe này nó có nhiều đường nét thiết kế rất giống với những chiếc xe ở thị trường Bắc Mỹ, Highlander hay là RAV4. Và đặc biệt là tôi ưa thích cái kiểu phong cách thiết kế mui bay. Các bạn sẽ nhìn thấy cái mảng màu đen được ốp một cách chủ đích ở cột cuối cùng của chiếc Toyota Cross. Còn nếu mà bước vào phía bên trong thì các bạn sẽ thấy hai thái cực rất là khác nhau. Thứ nhất là nếu mà so sánh với những chiếc xe Toyota khác thì rõ ràng Toyota Cross có một cái không khí hiện đại, màu sắc trẻ trung, giàu công nghệ. Còn nếu mà để nói vào một cách soi xét rất là kỹ lưỡng thì đương nhiên về mặt vật liệu hay là một số cái chi tiết thiết kế nó chưa thực sự đủ cái mức độ thời trang. Và một câu hỏi cuối cùng mà tôi sẽ trả lời cho anh em đó là các bạn nên mua phiên bản nào của chiếc Toyota Cross. Đầu tiên thì với một cái mức ngân sách mà tôi cho là các bạn nếu cảm thấy thực sự là thoải mái và dư dả, muốn chơi một thứ đồ hiệu thì rõ ràng chiếc Toyota Cross HV sẽ là lựa chọn rất là phù hợp. Điểm thứ hai là các bạn vẫn muốn có đầy đủ tất cả những cái công nghệ an toàn của Toyota Citizen, rồi phần động cơ 1.8 mà tôi cho rằng nó sẽ vận hành có phần thú vị hơn chiếc HV, thì phiên bản V sẽ là một lựa chọn hấp dẫn. Và cuối cùng là nếu các bạn cần một chiếc xe theo kiểu thực sự là rất thực dụng thì Toyota Cross phiên bản G sẽ là lựa chọn phù hợp. Video về chiếc Toyota Cross phiên bản HV của GearUp đến đây là kết thúc. Nhớ nút đăng ký để theo dõi nhiều video thú vị khác của chúng tôi. Ấn nút chia sẻ nếu các bạn cảm thấy video này thú vị. Và comment ở phía bên dưới nếu các bạn muốn chúng tôi đánh giá bất cứ mẫu xe nào khác. Hẹn gặp lại anh em ở video tiếp theo.